Rồi, đã tới hủ tiếu Thần Thánh. Rất nổi tiếng rồi. Sao tới tháng 3 mới thấp gì con đặt vé? Cho mẹ thằng rể với cháu. Em đi ra đường kiếm gì đó. Anh ơi. Cái này khó thật. Có thôi để Cô mời ăn vui vẻ nè. Hủ tiếu Thần Thánh nè. Đây là hủ tiếu Thần Thánh. Chứ không có mấy ngàn đâu, 8 ngàn. Là 35.000 con. 35.000 đúng rồi. 35.000 một con mà ngồi. Không, con coi nha, con coi. Trụng không mà trụng cho. Dạ không. Phải đi sớm mới có ăn nha, đi trễ là không có ăn nha. Đúng rồi, đi trễ là Cô này bán ở đây là cô Tú là về hụt mấy lần rồi đó. Đây nha, đây là hủ tiếu Nam Vang. Mọi người biết hủ tiếu Nam Vang bắt nguồn từ đâu không? Người Công Chiêu này. Đâu? Hủ tiếu Nam Vang là của rất từ Campuchia. Hủ tiếu Nam Vang là gốc của Campuchia. Mà ngày xưa là đâu phải ngày nào cũng được ăn đâu em, nghèo được ăn. Hồi xưa đúng không? Đúng. Chỉ có cuối tuần mới được ăn thôi. Còn thường ngày là ăn gì? Ăn xôi. Rồi ăn bắp. Bắp là món khoái khẩu của Minh Tú nha. Nè, một hủ tiếu Nam Vang là có đầy đủ, có thịt heo, có tôm, có trứng cút, có bờ viên, có hành phi, chỉ có 35.000. Trời. Da chỉnh hoa nhà này đẹp quá à. Thiệt, không có trang điểm mà rất là đẹp. Trời ơi, ai cũng khen. Hôm bữa con rể khen nữa. Cái đợt mình quay cái gì ta? Chưa có con rể gì hết con rể. Thì ý là con rể hụt á, rất là muốn thằng đến làm con rể mà ta đâu có chịu. Con rể khen là trời ơi, má mày trang điểm hả, sao đẹp quá vậy? Chứ xong nói không có trang điểm nha, ủa tự nhiên không trang điểm, thì không có trang điểm thì 8 tháng 3. Đây là món quà của anh Mỹ tặng chị Hoa đó, dẫn chị Hoa đi coi phim. Có già nó không được. Dịch cặp đôi vàng trong làng tạo ra 3 đứa con tuyệt vời. 3 đứa con là niềm tự hào của chị Hoa phải không? Khiếp phổ. Đi coi Gold hạng Gold Class đàng hoàng nha chị Hoa. Giống như là mình đi máy bay là nó dạng thương gia đó. Thì mình đi coi phim mà mình dạng thương gia đó. Cái phim Bố Già nó chưa công chiếu mà sao vậy, nó chiếu ở trên mạng rồi. Đâu có chiếu trên mạng. Không, trên mạng dịch là thôi. thời dịch là người ta làm phim trên YouTube thôi, còn cái này là phiên bản điện ảnh. Mới coi trên mạng tập 1 rồi có. Cái đó là nó chiếu trên mà YouTube, chiếu trên mạng coi nó đâu có bằng cái này. Cái này người ta làm để chiếu rạp, nó khác nhau. Nó chung một chủ đề nhưng mà nội dung nó khác. Ê, hãy nhìn chị Hoa sang bận một bài tiếp. Nó rối lại, nó hiểu. Cô bác thôi. Trứng rán từng mỡ. Bắt từng mỡ. Còn em tưởng gì? Trứng rán từng mỡ. Ốc rán thì từng mơ. Yêu không cần cớ. Yêu không cần cớ. Cần cậu cơ. Cần Cần cậu đó. cần cậu. Cần cậu. Cần cậu cơ. Cần cậu cơ. Không cần. Đúng rồi, đó đẹp á. Chú hôn vô má cô qua một cái được. Rồi mày nói nhỏ nghe lòng hôn cha. Dạ. Con không biết. Hôn đấy như từ từ như. Dạ đúng rồi, hôn một cái. Cũng hôn thiệt nha. Hôn nhẹ nhẹ thôi, đúng rồi. Một đêm không cái chồng con gái về dắt mẹ đi xem phim Bố Già, đúng không? Cô Hoa có biết phim này có con gái đóng không? Chưa coi chưa biết. Chú Mỹ 8 tháng 3 chú Mỹ tặng cô Hoa cái gì? Ngày 8 tháng 3 dẫn bà xã đi thứ nhất đi xem phim, thứ nhì chị ghét quá. Cô Hoa thấy sao? Thấy ghét quá kìa. Thấy ghét quá. Đi coi phim nha. Rồi giờ vô coi phim. Rồi cô chú ngồi đây luôn à. Rồi cô chú rửa tay giùm con. Rồi. Mời cô chú ngồi xuống. Chú đến xúc nha cô chú.
Ủa ngồi đây đâu có gì đâu con. Đó thì đó mời cô chú ngồi chưa tới giờ. Một ly có gì đâu thôi. Hẹn có gì Không có nữa con. đâu có, nhiều khi mình cười cái mình quên đi cái nết mình che cái tiếng mình văng á, cái mình chùi. Dạ vô. Mời cô chú đi đường nè. Mời chú. Bye bye mọi người. Đóng quay phim, chụp hình trong rạp phim. A few moments later. Nữa hả? Khóc nữa hả? Gì đâu mà hoàng tay hoàng chân. Hoàng lại chú Mỹ ơi, hoàng lại chú Mỹ. Xúc động. Cười có, khóc có, mà khóc nhiều hơn. Không có cái gì bằng gia đình. Gia đình là số 1. Coi phim đó có ấn tượng gì để coi? Có gì đâu, coi như là cái phim này nó dạy con cái nó phải nhớ tới cha mẹ, gì cũng làm gì cũng phải nhớ lại gì. Trong cái cuối cái bộ phim đó là nó là có nói lại thời gian của cha mẹ không còn nhiều nữa. Chưa nha. Chứ cái đó là tình cảm của gia đình nha. Lâu lắm rồi chị mới có dịp dẫn ba mẹ đi coi phim, cũng đó là một cái điều mà ý nghĩa và nó mang lại, nói chung là mình cảm thấy vui trong ngày 8 tháng 3 mình làm được một cái điều gì đó cho người thân của mình. Chị xuất thân từ một cái khu nó cũng gọi là ổ chuột, những cái khu mà rất là đời, mà từ nhỏ chị đã nghe được những cái tiếng như là chửi tục nè, la lớn nè, nói chuyện lớn tiếng, là ở đó người ta sẽ giải quyết vấn đề bằng cách là chửi lộn nhau hoặc đánh lộn nhau, chứ người ta sẽ không có như văn minh như bây giờ là người ta ngồi xuống nói chuyện. Cho nên đâu đó trong cái cuộc sống khi mà từ nhỏ hình thành và lớn lên theo thời gian đó là lý do mà tại sao chị hay sồn, chị hay lớn tiếng. Bởi vì từ nhỏ là đã sống ở trong cái khu đó rồi, người ta hay la lối rồi. Nói chung là khi mà coi cái phim đó, cái one shot đầu tiên mà đi vô, chị cảm thấy nó rất là gần gũi với cuộc sống hồi nhỏ của chị. Nhưng mà cái cuộc sống này sẽ có những người, đa số những người trong thế hệ của chị hồi xưa thì sẽ có, chứ còn bây giờ với trẻ bây giờ thì văn minh hơn rất là nhiều, nên là nhiều khi người ta sẽ thiếu cái sự cảm đó. Thì nếu mà mình nằm vô cái hoàn cảnh đó mình mới thấy nó là giống 100%. Còn có nhiều gia đình ta sống từ nhỏ tới lớn, người ta giàu có quen rồi, ta sống cái lối sống trưởng giả quen rồi, ta đâu có nhìn thấy được cái cảnh khổ của cái xóm lao động đó. Chưa chắc gì người ta quý cái tình cảm gia đình bằng cái chú Ba Sang đó đâu nha. Hồi nhỏ là chị rất là thích hay chả treo, cho nên đôi lúc là chị rất là hỗn, như kiểu là mình sẽ cãi mà cãi ngang, cãi bướng, rồi đôi lúc mình đưa ra những cái lời nói mà tổn thương đến họ, và có những cái lời tổn thương mà mình sẽ khó có rút lại được trong cái cơn nóng giận đó của mình á. Thì càng lớn lên á, thì khi mà mình đi làm nhiều, mình biết mình không có thời gian nhiều dành cho gia đình mình, cho nên là sau cái chuyến đi Bali á, chị nhận ra rất là nhiều thứ, và cả sau cái bộ phim này á, chị cũng nhận ra được nhiều thứ, và chị rất trân trọng thời gian còn lại giữa chị và bố mẹ chị, cũng như những người trong gia đình chị và những người mà chị yêu thương. Đánh có làm đủ biện pháp, cuối cùng là chị khóc, lấy nước mắt ra mà giải thích thôi, chứ không biết làm sao. Cũng may là trời còn nhìn ngó lại nên Tú nó rất là ngoan. Cái gì lấy nước mắt của mẹ là nó sợ. Đánh Tú xong rồi cô qua về khóc một mình luôn. Tức Tú đau 1, cái cô qua đau tới 10. Mẹ mà, nhưng mà lúc nào cũng muốn con mình lên người. Nhưng mà không biết con mình có hiểu được cái nỗi lòng của người mẹ muốn dạy con mình đó. Anh coi cái bộ phim này rồi, anh có cảm thấy là anh hiểu những đứa con của anh không? Hiểu chứ. Anh có bằng lòng là mấy đứa con của anh không? Mấy đứa con của anh thì ok rồi, 3 đứa con của anh đứa nào cũng là ngoan, đứa nào cũng biết lo cho cha mẹ. Đó.
nói đúng ra là tức là Tú mình có ba đứa con là ngộ nghịch lúc bé thôi, lúc bé thôi. Ba đứa con nó biết lo cho cha mẹ, mình cũng thấy có nhiều cái gia đình bạn bè những người xung quanh đó, cũng có con rồi cũng có đứa quậy vợ này kia, nên là con mình thì nó ngoan hết, cái nào cũng ngoan. Trong thứ tự sắp xếp tình cảm đối với chị, thứ tự đầu tiên quan trọng nhất của chị đó là gia đình. Mình đi ra đời á, mình đi làm, công việc gì mình cũng làm hết, và mình nhận rất là nhiều lời la mắng từ sếp, là những cái câu chỉ trích, và hiện tại cũng vậy, ở trên mạng xã hội, hoặc là đi làm, đi qua ngoài xã hội, người ta nói tới nói lui, mà thường á là mình sẽ chọn mình nhịn. Nhưng mà khi đi về nhà thì ba mẹ mình la mình là mình hay cãi lắm, tại vì đơn giản lúc đó mình nghĩ rằng là ba mẹ mình la mình nhưng mà họ sẽ mãi mãi ở nhà, họ chờ mình, họ tha lỗi cho mình. Mình có rất là nhiều cơ hội để xin họ tha lỗi, và mình chắc chắn 99,9% là họ sẽ bỏ qua và tha thứ lỗi cho mình. Nhưng người đời không. Mình cứ hình dung một ngày nào đó mình không còn nghe họ nói nữa, mình không còn nghe được là họ la mình, hoặc họ trách mình, hoặc là không còn, đơn giản nhiều khi mình bị những cái cú sốc trong cuộc sống, bị người ta nói này nói kia, mình gọi mẹ ơi con mệt rồi, con cảm thấy con không muốn tiếp tục cái công việc con đang làm nữa, mẹ ơi cái này, mẹ ơi cái kia, ba ơi cái này, ba ơi cái kia. Nhưng có bao giờ mình hình dung đến một ngày nào đó là mình muốn gọi, lúc đó chắc cũng không ai trả lời. Cho nên là mình luôn hứa với bản thân của mình là mình sẽ cố gắng dành nhiều thời gian hơn cho ba mẹ của mình khi mà nó chưa có quá muộn. Coi qua cái bộ phim này nha, nếu mà con nhà á, mà nói là con tao ta tống trong phim là nó chết luôn. Sao vậy cô? Đấy. Sao vậy cô? Tại vì nó cá tính mà nó quậy quá, mày thấy không? Mày coi mày cũng nghe nó nói hả? Bởi vì trong cái vai này xong mình mới cảm thấy là mình rất xúc động. Cái lúc đầu cổ xuất hiện là nếu mà nó là con chắc tao cũng đánh nó chết, tao cũng đánh nó chết. Vậy đó. Vui đi, Mày hỏi vậy á, hỏi vì với người yêu với con vui không? Con là vui rồi, hai chồng là 40 năm rồi, giờ mình nghĩ là giờ thấy vợ thấy ghét quá. Ghét nhưng mà thấy cười nha.